xem pháo hoa khai mạc lễ hội Sầm Sơn năm 2022 tại bãi biển Sầm Sơn. Tú Anh ơi, nhìn đây này. Tú Anh ơi. Đứng đây này.
nhìn đây này. Tú Anh ạ. Đang còn phát nữa thì đang phát nữa. Con nửa nữa cơ. Quay không nhạc nhá. Không chụp được, sáng quá.